Ngày hôm nay chúng ta sẽ đến với Cuba, hòn đảo xinh đẹp ở vùng biển Caribe để khám phá một nơi rất đặc biệt, đặc khu phát triển Mariel. Cuba cách Việt Nam nửa vòng trái đất. Cuba từng giúp đỡ Việt Nam và Việt Nam không bao giờ quên điều này. Việt Nam đang đầu tư vào Cuba tại đặc khu Mariel. Đây không chỉ là một khu kinh tế với cảng biển hiện đại hay những nhà máy công nghệ cao. Nó còn là biểu tượng của một tình bạn đặc biệt, một tình anh em bền chặt giữa Việt Nam và Cuba. Nhưng đặc khu này có điều gì mà khiến Việt Nam đầu tư mạnh mẽ đến vậy? Và tại sao Cuba luôn gọi Việt Nam là người anh em? Phải nói rằng, với một quốc gia như Cuba, một quốc gia đã chịu cấm vận kinh tế từ Mỹ trong nhiều thập kỷ, dẫn đến kinh tế bị cô lập, thiếu vốn đầu tư nước ngoài và rất khó tiếp cận thị trường quốc tế, thì những đặc khu kinh tế chính là một cứu cánh của Cuba. Đây là cách để Cuba thu hút đầu tư nước ngoài, công nghệ và tạo động lực cho phát triển mà không phải thay đổi toàn bộ hệ thống bao cấp của đất nước này. Những đặc khu kinh tế không chỉ mang ý nghĩa kinh tế đơn thuần mà còn mang ý nghĩa chính trị nữa. Nó giống như một lời quảng cáo, nó cho thấy Cuba sẵn sàng hội nhập hơn với các nền kinh tế toàn cầu và tìm kiếm những đối tác mới như là Trung Quốc, EU và Nga để giảm sự phụ thuộc vào những đồng minh truyền thống như là Venezuela. Đặc khu kinh tế này có điều gì? Trước hết hãy cùng tìm hiểu đặc khu kinh tế Mariel nằm ở đâu và tại sao nó lại quan trọng đến như vậy. Cuba thì nằm ngay giữa vùng biển Caribe, như một ngã tư của những tuyến đường hàng hải lớn nhất thế giới. Nơi này sẽ nối từ Bắc Mỹ đến Nam Mỹ sang cả châu Âu. Và Mariel thì nằm ở tỉnh Artemisa, tỉnh này cách thủ đô Havana chỉ khoảng 45 km mà thôi. Đặc khu này thì rộng tới 465 km vuông, bằng cả một thành phố lớn. Nó được chia thành nhiều khu nhỏ như là khu công nghiệp, ở khu logistics, khu công nghệ sinh học và cả khu nông nghiệp. Nhưng trái tim của Mariel chính là cảng nước sâu Mariel. Đây là một cảng hiện đại có thể đón những con tàu container khổng lồ với công suất lên đến 800.000 đơn vị container mỗi năm. Trước khi nói về sự đầu tư của Việt Nam tại đây, thì cảng này được nâng cấp với sự giúp đỡ của Brazil và được vận hành bởi một công ty Singapore. Nó chính là một cánh cửa vàng để Cuba mở ra với thế giới, giúp hàng hóa từ đây đi khắp nơi, từ Mỹ, châu Âu cho đến châu Á. Ngoài cảng ra thì Mariel còn có hệ thống giao thông rất tiện. Đó là đường cao tốc nối thẳng với thủ đô. Đó là đường sắt kết nối với cả nước. Và ở đây cũng gần những sân bay quốc tế. Sân bay gần nhất chỉ cách hơn 20 km mà thôi. Chưa kể, khu vực này còn có đầy đủ điện, nước, internet cáp quang. Những thứ tưởng như rất bình thường ở những quốc gia khác, nhưng lại là những thứ rất quan trọng ở một đất nước còn nhiều sự thiếu thốn như Cuba. Hơn thế nữa, Mariel nằm ở vùng đất nông nghiệp trù phú. Nơi này có thể trồng mía, trồng thuốc lá, trồng dứa, những thứ làm nên thương hiệu của Cuba. Khí hậu nhiệt đới ở đây cũng lý tưởng cho năng lượng mặt trời và nông nghiệp công nghệ cao. Nói chung, Mariel là một nơi rất thuận lợi để phát triển kinh tế và có một vị trí chiến lược ở vùng biển Caribe. Vậy Mariel có điều gì mà khiến các nhà đầu tư trên thế giới, từ châu Âu, châu Á đến Mỹ Latin rồi cả Việt Nam đều muốn đầu tư vào đây? Thứ nhất là vị trí địa lý rất tốt. Nó nằm ngay ở trung tâm của Caribe, tức là gần một thị trường hơn 400 triệu dân ở khu vực Caribe, Mỹ Latin và Nam Mỹ. Những khu vực này còn thiếu những ngành sản xuất hiện đại, nên hàng hóa từ Mariel có thể dễ dàng xuất khẩu và chiếm lĩnh thị trường. Đương nhiên, với điều kiện là nếu Cuba làm được. Thứ hai là chính sách ưu đãi rất tốt từ chính phủ Cuba. Bởi vì nó là một đặc khu kinh tế nên có những chính sách kinh tế đặc biệt. Chính phủ Cuba cũng biết cách để chiều nhà đầu tư. Nếu mà bạn bây giờ có tiền, bạn đầu tư vào Mariel, bạn sẽ được miễn thuế lợi nhuận tới 10 năm, sau đó trả 12%. Trong khi ngoài đặc khu, con số này là 30%. Về phần máy móc và thiết bị nhập vào đây, tất cả đều được miễn thuế. Bạn muốn chuyển lợi nhuận về nước cũng miễn thuế. Chưa kể, bạn có thể sở hữu 100% vốn công ty, một điều rất hiếm gặp ở Cuba. Hợp đồng đầu tư thì kéo dài tới 50 năm, tha hồ mà làm ăn lâu dài. Thứ hai là cơ sở hạ tầng hiện đại. Mariel có điện công suất lớn với 1/4 từ năng lượng mặt trời. Nước sạch cung cấp 300 lít mỗi giây. Hệ thống xử lý nước thải, rác thải cũng đầy đủ. Internet cáp quang, wifi, kho bãi lạnh, kho ngoài trời, cái gì cũng có. Như vậy là những nhà đầu tư nước ngoài chỉ cần mang tiền và ý tưởng đến, còn lại Mariel sẽ lo hết. Thứ nữa là lao động chất lượng cao. Cuba nổi tiếng với hệ thống giáo dục dân trí cao. Công nhân ở đây được đào tạo bài bản, đặc biệt trong công nghệ sinh học, dược phẩm và kỹ thuật. Chi phí lao động ở Cuba thì rất rẻ và rất cạnh tranh. Chỉ khoảng 20% tiền lương là phí dịch vụ.
Tiếp nữa là ổn định và an toàn. Cuba là một trong những nước ổn định nhất về chính trị ở khu vực. Những nhà đầu tư vào Mariana sẽ được bảo vệ tài sản, không lo bị trưng thu, trừ khi vì lợi ích công cộng. Cơ chế một cửa giúp phê duyệt dự án nhanh gọn, chỉ trong vòng từ 30 cho đến 60 ngày. Cuối cùng thì Mariana tập trung những ngành hot nhất như là công nghệ sinh học, dược phẩm, năng lượng tái tạo, logistics, nông nghiệp công nghệ cao. Đây đều là những ngành có tiềm năng lớn, vừa phục vụ Cuba, vừa xuất khẩu ra thế giới. Nhưng tất nhiên, không phải mọi thứ đều màu hồng. Mariana cũng phải đối mặt với những thách thức, bởi vì Mariana thuộc Cuba thì Mariana cũng phải đối mặt với lệnh cấm vận của Mỹ, khiến một số nhà đầu tư e dè. Hay thủ tục hành chính dù là gọn nhẹ đơn giản với Cuba, nhưng đôi khi vẫn hơi phức tạp với những nước khác. Dù vậy, với những lợi thế kể trên, Mariana vẫn là một điểm đến siêu hấp dẫn và là điểm đến hấp dẫn nhất tại Cuba. Bây giờ là câu chuyện hào hứng nhất, câu chuyện về Việt Nam tại Mariana. Các bạn có biết được không? Việt Nam là nhà đầu tư châu Á lớn nhất tại đặc khu này. Và những gì chúng ta làm ở đây không chỉ là kinh tế, mà còn là một câu chuyện về tình anh em đặc biệt với Cuba. Dự án tiêu biểu nhất đó là khu công nghiệp V Mariana. V ở đây là viết tắt của Việt Nam. Và V ở đây cũng là viết tắt của công ty Viclacera Việt Nam đầu tư vào đây. Đây là khu công nghiệp đầu tiên và duy nhất tại Cuba do một công ty nước ngoài xây dựng. Khu này thì rộng 256 ha với hợp đồng nhượng quyền tới năm 2068. V Mariana có gì? Đó là hạ tầng siêu hiện đại với đường điện ngầm, nước sạch và hệ thống xử lý nước cũng như là chất thải. Cộng thêm an ninh, hải quan, ngân hàng, vận chuyển, tất cả đều sẵn sàng. Và sau một vài năm, V Mariana đã thu hút doanh nghiệp từ châu Âu và cả Việt Nam sản xuất từ thực phẩm, vật liệu xây dựng cho đến dược phẩm và thiết bị y tế. Thành quả là nơi này đã giúp cho Cuba giảm nhập khẩu, tạo ra hơn 15.000 việc làm cho người dân Cuba và mở ra cơ hội tiếp cận thị trường Caribe và Mỹ Latin. V Mariana của Việt Nam không chỉ là một khu công nghiệp mà còn là cầu nối để Việt Nam mang kinh nghiệm phát triển của mình từ quê nhà sang với người anh em Cuba. Ngoài V Mariana, còn nhiều doanh nghiệp Việt Nam khác đang đầu tư mạnh. Các công ty khác xây dựng nhà máy sản xuất bỉm, tã lót, bột giặt, thậm chí cả điện mặt trời. Hay một liên danh sản xuất vật liệu xây dựng. Rồi một công ty phân bón cũng được nhận giấy phép đầu tư. Tính đến nay, Việt Nam có 6 dự án tại Cuba, trong đó 5 dự án đang hoạt động, cung cấp hàng hóa thiết yếu cho người dân Cuba. Rõ ràng chúng ta có thể nhìn thấy, Việt Nam không chỉ mang tiền đến Mariana, mang sự đầu tư đến Mariana, mà còn mang cả tâm huyết, mang cả kinh nghiệm, mang cả tình cảm và mang cả mong muốn giúp Cuba phát triển. Những chuyến thăm của các nhà lãnh đạo Việt Nam đến Cuba một lần nữa luôn thúc đẩy ủng hộ các doanh nghiệp Việt Nam đầu tư và hợp tác với Cuba. Và điều luôn khiến người ta cảm động nhất khi tìm hiểu về V Mariana hay những lần khác mà Việt Nam đầu tư vào Cuba, tặng gạo cho Cuba chính là tình cảm đặc biệt giữa Việt Nam và Cuba. Đây không chỉ là chuyện của đầu tư, chuyện của tiền, mà còn là một mối quan hệ anh em được xây dựng từ những ngày tháng khó khăn nhất. Chủ tịch Fidel Castro từng có câu nói nổi tiếng: vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình. Trong những năm tháng kháng chiến chống Mỹ, Cuba đã hỗ trợ Việt Nam rất nhiều, từ thuốc men đến cả tinh thần và không ít những vật tư khác. Họ tổ chức biểu tình, gửi hàng cứu trợ, thậm chí xây bệnh viện, trường học cho Việt Nam. Đến lượt mình, khi Việt Nam khấm khá hơn, Việt Nam luôn ở bên Cuba. Khi Cuba bị Mỹ cấm vận, Việt Nam là nước cung cấp gạo lớn nhất, giúp Cuba đảm bảo an ninh lương thực. Chúng ta luôn ở bên lên tiếng ủng hộ Cuba ở những diễn đàn quốc tế. Tại Mariana, các dự án của Việt Nam như V Mariana hay những đơn vị khác, những công ty khác không chỉ làm ra sản phẩm mà còn giúp Cuba vượt qua những khó khăn kinh tế. Những nhà lãnh đạo Cuba từng chia sẻ rằng các doanh nghiệp Việt Nam là biểu tượng của tình hữu nghị đặc biệt. Tình cảm này không chỉ dừng ở thế hệ trước mà những người trẻ Việt Nam ngày nay cũng vẫn luôn yêu Cuba. Những chuyến thăm, những diễn đàn hay đơn giản là hình ảnh lá cờ Việt Nam và Cuba tung bay cùng nhau tại Mariana đều cho thấy quan hệ này sẽ còn bền chặt mãi mãi. Cảm ơn các bạn vì đã quan tâm theo dõi câu chuyện này. Câu chuyện về đặc khu phát triển Mariana, viên ngọc sáng của Cuba, với vị trí chiến lược, lợi thế đầu tư và những dự án đầy tâm huyết và tận tâm của Việt Nam. Nhưng hơn cả, Mariana là minh chứng cho tình anh em đặc biệt giữa Việt Nam và Cuba. Một tình cảm vượt qua thời gian, vượt qua những không gian cách trở và vượt qua những thử thách. Nếu cảm thấy thú vị, bạn có thể nhấn nút đăng ký kênh, bật chuông thông báo và chia sẻ. Còn bây giờ thì xin được nói lời chào tạm biệt.
Cảm ơn các bạn đã dành sự đồng hành cùng Hải Thanh Story đi qua những vùng đất, khám phá những điều mới. Đừng ngần ngại, hãy để lại những góp ý và xin được hẹn gặp lại.